Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, đến với thành phố Saint Petersburg của Liên bang Nga, điểm dừng chân tiếp theo mà các bạn sẽ ghé thăm, đó chính là nhà thờ chính tòa Thánh Isaac, hoặc tên tiếng Nga là Isaac Kievsky Sobor ở Saint Petersburg, Nga. Đây là nhà thờ chính tòa chính thống giáo Nga lớn nhất của thành phố. Tòa nhà được tạo dựng để cung hiến cho Thánh Isaac của Dalmatia, vị thánh bổn mạng của Peter Đại Đế, người đã được sinh ra vào đúng ngày lễ thánh đó. Nhà thờ này cũng đã từng được cho là nhà thờ chính thống giáo Nga lớn nhất và từng là nhà thờ lớn thứ tư trong tất cả nhà thờ chính tòa trên thế giới. Nhà thờ Thánh Isaac không chỉ là nhà thờ lớn nhất của Saint Petersburg, mà còn nổi tiếng là một trong 4 công trình kiến trúc mái vòm lớn nhất thế giới. Cùng với nhà thờ Thánh Peter ở Italia, nhà thờ Thánh Paolo ở London, Anh và nhà thờ Santa Maria del Fiore ở Florence, Italia. Kích thước mái vòm của nhà thờ Isaac rất ấn tượng, có đường kính tới gần 26 mét, nằm ở độ cao lên đến 43 mét. Có một hành lang rộng hình tròn và có cầu thang bộ lên tới đây. Mọi du khách đến tham quan nhà thờ Thánh Isaac đều mong muốn được đặt chân lên đường vòng xung quanh mái vòm khổng lồ để được thưởng ngoạn khung cảnh toàn thành phố từ trên cao. Lịch sử của nhà thờ bắt đầu vào năm 1710, khi một nhà thờ bằng gỗ được xây dựng để tôn vinh vị Thánh Isaac của Dalmatia, một tu sĩ Byzantine có ngày sinh trùng với ngày sinh của Peter Đại Đế. Sau một thời gian, nhà thờ bằng gỗ này được thay thế bằng nhà thờ bằng đá. Nhà thờ thứ ba được xây dựng lại vào nửa sau của thế kỷ 18, nhưng ngay sau khi hoàn thành công trình, đã bị phê phán là không phù hợp với cảnh quan ở trung tâm thành phố. Sau chiến tranh vệ quốc năm 1812, Hoàng đế Alexander I đã tổ chức một cuộc thi thiết kế để tái thiết lại nhà thờ. Sau 9 năm, dự án của kiến trúc sư trẻ người Pháp Auguste Montfezan đã được phê duyệt và công việc xây dựng được bắt đầu. Việc xây dựng nhà thờ bắt đầu vào năm 1818 và kéo dài tới 40 năm mới hoàn thành. Bởi lẽ ban đầu, việc xây dựng nhà thờ gặp khá nhiều khó khăn do nền đất ở khu vực này quá mềm. Để xây dựng được công trình, Montfezan đã áp dụng kỹ thuật thường được sử dụng ở Vernier trong nhiều thế kỷ trước. Đó là ông đã cho đóng hàng ngàn cọc gỗ xuống lòng đất để tạo ra một nền móng vững chắc. Cuối cùng, nhà thờ cũng được hoàn thành vào năm 1858. Chi phí xây dựng nhà thờ đã dội lên đáng kinh ngạc, đến 1 triệu rúp vàng thời bấy giờ. Nhưng chỉ vài tháng sau khi hoàn thành kiệt tác này, kiến trúc sư Montfezan đã qua đời. Cấu trúc nhà thờ. Nhà thờ chính tòa Thánh Isaac là một sự kết hợp giữa phong cách kiến trúc tân cổ điển muộn với phong cách kiến trúc Byzantine của nhà thờ Hy Lạp. Không những vậy, đây còn là một viện bảo tàng về lịch sử và tôn giáo. Nhà thờ xây dựng trong khoảng 40 năm và có chiều dài 111 mét, rộng 97 mét và cao 101,5 mét. Đường kính của mái vòm mạ vàng chính là 26 mét. Không gian nội thất rộng 10.767 mét vuông của nhà thờ có sức chứa 14.000 người. Mái vòm. Nhà thờ Thánh Isaac cũng giống như hầu hết các nhà thờ chính thống giáo, có 5 mái vòm. Đường kính của mái vòm chính ở bên ngoài là gần 26 mét, ở bên trong là 22,15 mét. Việc mạ vàng mái vòm chính và các mái vòm của 4 tháp chuông mất tổng cộng khoảng 100 kg vàng nguyên chất. Người ta đã hòa tan vàng trong thủy ngân, rồi quét lên mái vòm, do vậy đã có tới trên 100 công nhân đã chết do nhiễm độc thủy ngân. Nhưng mái vòm bằng vàng lại là yếu tố làm tăng thêm sức cuốn hút cho nhà thờ Isaac đối với du khách thập phương. Cấu trúc của mái vòm cũng được cho là rất đặc biệt vào thời bấy giờ, vì thay bằng là mái vòm bằng gạch theo cách cổ điển. Vị kiến trúc sư đã cho đúc mái vòm bằng gang từ 3 mảnh riêng biệt, sau đó ghép lại với nhau. Quá trình đúc đã sử dụng tới 1.500 tấn gang và 30 tấn đồng. Trên mái vòm chính được trang trí 12 pho tượng các thiên thần của Joseph Heckman. Treo bên dưới đỉnh của mái vòm chính, trong nhà thờ là một con chim bồ câu trắng chạm khắc, tượng trưng cho Chúa Thánh Thần. Ở độ cao 43 mét có một hành lang rộng và cầu thang dẫn lên đây. Và từ độ cao này, bạn có thể chiêm ngưỡng toàn bộ quang cảnh thành phố. Các tháp chuông của nhà thờ Thánh Isaac nằm ở 4 góc của nhà thờ. Chuông được làm từ hợp kim của đồng, thiếc và bạc, có tổng cộng 11 quả chuông, quả lớn nhất nặng khoảng 29 tấn được đúc bởi bậc thầy đúc trong Van Dyke Stukolkin, trên quả chuông có khắc hình chân dung Peter Đại Đế. Cấu trúc bên ngoài. Điểm nổi bật của cấu trúc bên ngoài là có tới 112 cột đá granite nguyên khối, có khối lượng từ 64 tấn đến 114 tấn. 48 cột đá lớn nặng 114 tấn ở bên dưới để chống đỡ phần mái, với đường kính là gần 2 mét và chiều cao là 17 mét,
ở phía trên độ cao 43 mét, để chống đỡ mái vòm chính người ta dùng tới 24 cột đá. Mỗi cột nặng 64 tấn, ngoài ra ở 4 tháp chuông nhỏ, mỗi tháp cũng có 8 cột đá chống đỡ. Điều kỳ diệu là với kỹ thuật thi công và vận chuyển lúc bấy giờ, chưa có máy móc hỗ trợ, nhưng người ta đã vận chuyển những cột đá này từ mỏ đá ở Vịnh Phần Lan về tới đây, sau đó dựng lên và đưa lên độ cao 43 mét. Các bức tường của nhà thờ Thánh Isaac đều được ốp bằng đá cẩm thạch màu xám. Tại cửa chính có 2 cánh cửa khổng lồ. Có diện tích là 42 mét vuông, trọng lượng của mỗi cánh cửa là 9,7 tấn, chiều cao 6,8 mét, được làm bằng gỗ sồi và ốp đồng đúc, trên đó được trang trí bằng các tác phẩm điêu khắc, tượng bán thân và các bức phù điêu. Cấu trúc bên trong. Nhà thờ Thánh Isaac là một công trình kiến trúc độc đáo. Nó có một cái gì đó mà bạn sẽ không tìm thấy ở những nhà thờ khác. Tại lối vào, nhà thờ Thánh Isaac thu hút sự chú ý của bạn bằng 10 cột đá lớn được làm từ đá lông công và 2 cột đá làm từ đá lưu ly. Nhưng khi bước chân vào bên trong nhà thờ, ánh mắt của tất cả mọi người dường như đều hướng về ô kính màu khổng lồ ở cửa sổ phía trên bàn thờ. Đây là bàn thờ của Chúa Phục Sinh. Cửa sổ kính màu này có kích thước lớn, với diện tích 28,5 mét vuông. Được tạo ra theo phong cách của thời Phục Hưng Ý. Bên trong nhà thờ có hơn 200 bức tranh, mà phần lớn là tranh khổ lớn, tranh khảm, các bức tường được trang trí bằng các loại đá cẩm thạch, đá quý, ngọc nhiều màu. Ngoài ra, nhà thờ còn có khoảng 3.000 bức họa, được làm bằng cách ghép từng mảnh đá nhỏ vào với nhau. Gần 400 kg vàng ròng đã được sử dụng để khảm cho các bức tranh và tác phẩm điêu khắc bên trong nhà thờ. Tổng cộng có 43 chất liệu khác nhau đã được sử dụng để trang trí cho nhà thờ, vì thế mà nhà thờ Thánh Isaac còn được mệnh danh là bảo tàng địa chất Nga. Bên dưới trần của mái vòm chính là bức tranh vinh danh Mẹ Thiên Chúa của Can Brjullov, nội dung mô tả Đức Trinh Nữ Maria và xung quanh là các thánh, các tông đồ và các thánh sử. Tường nhà thờ trang trí bằng các tranh vẽ bởi các danh họa An Brjullov, Fyodor Berezuni, Peter Bassin vân vân. 39 bức tranh trên tường minh họa cho các cảnh trong Kinh Thánh, từ lúc Thiên Chúa tạo hóa đến cảnh bị đóng đinh của Chúa Kitô. Các hình bán cung trên các ô cửa sổ cũng được minh họa các vị thánh của Nga. Sau cách mạng tháng 10 và dưới chính quyền Xô Viết, tòa nhà đã bị loại bỏ khỏi chức năng tôn giáo. Năm 1931, nhà thờ được chuyển thành bảo tàng lịch sử, với ý nghĩa phản đối tôn giáo. Tác phẩm điêu khắc chim bồ câu treo bên dưới mái vòm chính đã được gỡ bỏ và thay thế bằng một con lắc phao xôn 45 kg vàng từ các họa tiết trong nhà thờ cũng đã bị lấy đi. Trong Thế chiến thứ hai, những mái vòm của nhà thờ đã được sơn lại thành màu xám, để tránh thu hút sự chú ý từ các máy bay địch. Trên đỉnh các mái vòm, có đặt các điểm quan sát máy bay và pháo của địch. Trong thời gian này, nhà thờ đã bị bom và đại bác bắn phá làm hư hại nặng nề. Đến nay, chúng ta vẫn có thể nhìn thấy trên tường và trên các cột đá, vẫn còn các vết đạn ghi dấu cuộc chiến khốc liệt. Từ năm 1948, nhà thờ được chuyển thành viện bảo tàng, mang tên nhà thờ Thánh Isaac. Đến năm 1950 đến 1960, nhà thờ được tu sửa lại. Với sự sụp đổ của Liên bang Xô Viết, bảo tàng đã đóng cửa. Từ năm 1994 đến 2003, nhà thờ được tu sửa lại và được phép hoạt động với nghi lễ tôn giáo, đồng thời đón du khách đến tham quan. Một số lưu ý khi tham quan nhà thờ chính tòa Thánh Isaac. Là một địa điểm tôn giáo trang nghiêm, chính vì vậy, bạn hãy lựa chọn cho mình một bộ trang phục phù hợp khi đến tham quan nơi này. Tuyệt đối tránh xa những bộ đồ quá hở hang, phản cảm. Diện tích rộng lớn, cũng như có quá nhiều những điều thú vị mà bạn cần phải trải nghiệm ở đây, vì thế hãy bắt đầu chuyến đi của mình từ sáng sớm, để có thể cảm nhận được nhiều điều bổ ích nhất cho bạn. Theo dõi thời tiết của thành phố vào thời gian bạn muốn đến, để có thể ngắm cảnh thành phố từ trên cao được ấn tượng nhất. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.